Hey yo, what's up? Xin chào tất cả mọi người. Mà khoan, đợi anh tí. Hey yo, what's up? Mình là Tích Tay Gấu đây. Cảm ơn tất cả mọi người đã quay trở lại với một cái clip khác mà lâu lắm rồi. Chắc hẳn các bạn đã xem cái clip trước rồi đúng không? Thì ngày hôm nay mình tính làm một cái clip mà lâu lắm rồi mình chưa nói về một cái vấn đề xã hội. Giống như mọi người cũng biết cũng có dịch bệnh coronavirus đúng không? Thật ra mình cũng tính làm thêm một cái clip coronavirus nữa. Nhưng mà chắc là mình sẽ để sau. Ví dụ như là nhạc cổ động phòng chống coronavirus. Ok, sẵn tiện thì trong cái clip này á, thì Tích sẽ nói luôn là lý do tại sao 2-3 tuần trước Tích lại không có ra video clip, lười á. Thì thật ra là Tích bị đau mối là cái thứ nhất, cái thứ hai là bị công việc dí. Thì nếu ai mà theo dõi kênh của Tích cũng như là Facebook của Tích á, thì mọi người cũng có thể biết là Tích có một cái công việc là Tích làm part time ở trường. Nên chính vì thế là thời gian đầu á, thì mình phải tập trung vào công việc, cũng như là bên cạnh đó cũng có việc học nữa. Tại vì kỳ này là kỳ cuối của Tích rồi. Thật ra là Tích muốn off để mà có thể học training, trong thời gian training để mình có thể chủ động với công việc hiện tại. Lười. Và ngày hôm nay Tích sẽ nói về một cái chủ đề. Thì thật ra đây cũng là một trong những cái trải nghiệm của Tích mà Tích nghĩ trong cuộc đời của con người rất là hiếm hoi trải qua cái cảm giác này. Đó chính là nỗi sợ cái chết. Các bạn không nghe lầm đâu, Tích là sợ chết đó. Ok, thì tại vì trong thời gian mà 2-3 tuần giống như Tích nghĩ á, Tích off công việc lại á, thì Tích có gặp một số bạn rồi là hụt hẫng trong tình cảm, rồi kiểu nhát gan không dám làm việc này, rồi kiểu như là các bạn bị bấp bênh trong cuộc sống mà các bạn lại không biết được là các bạn giải quyết như thế nào. Thì chính vì thế thì Tích nghĩ đây là một cái mà Tích rất muốn chia sẻ với các bạn. Cảm ơn các bạn đã cho Tích một cái nguồn cảm hứng để mà Tích có thể nghĩ lại cái chuyện hồi xưa, để mà nó kể lại cho các bạn nghe nó như thế nào. Ok, thì những ai mà là fan của Ghibli Studio hay là Ghibli Studio gì đó thì chắc hẳn không còn xa lạ với cái bộ phim hoạt hình rất là nổi tiếng là Spirited Away đúng không? Và đây là cái phân cảnh mà nó làm cho Tích ám ảnh nhất. Bắt đầu nha. Ok, thì các bạn có thể thấy là ok, cái phân cảnh này nó là gia đình cô bạn này bị biến thành heo và cô này bắt đầu cái cuộc sống rồi là phải đi tìm cái hóa giải lời nguyền, phải bước vào một cái vùng đất mới một mình, trải qua biết bao nhiêu chuyện, gặp những người xa lạ mà gặp toàn những cái gì gọi là linh hồn, gọi là nhìn nó ghê lắm, thật sự là rất là ghê. Khi mà Tích xem thì sau này Tích mới cảm nhận cái sự cô đơn nó chính là cái sự mà ghê gợn nhất ở trong cái bộ phim mà Spirited Away mà theo như Tích thấy. Và đó cũng là một cái phân cảnh mà làm cho Tích ám ảnh. Thật ra thì cái khoảng thời gian đó là Tích xem những cái mà truyền hình thực tế, rồi vượt khó, nghèo nàn này nọ, rồi chết chóc này nọ cũng nhiều, nên là nó kết hợp á làm cho Tích bị Ok, và sau khi mà xem những cái bộ phim hay là những cái chương trình đó, những cái phân cảnh đó, tự nhiên trong đầu mình lại xuất hiện một cái gọi là hàng loạt cái suy nghĩ. Tích không biết nó gọi là tiêu cực hay không, nhưng mà Tích nghĩ là hơi chắc có thể là tiêu cực. Để kể cho nghe, nó là như vậy nè. Tức là khi mà xem cái Spirited Away xong, tức là cái phân cảnh cuối, phân cảnh mà bị biến thành heo, rồi sau đó là xem những cái bộ phim chết chóc mà này nọ, thì tự nhiên trong đầu mình lại suy nghĩ những cái là lỡ, cái này mình không nói xui nha, lỡ mà ba mẹ của mình một ngày nào đó tự nhiên ba mẹ của mình đi thì sao? Tức là ba mẹ của mình qua đời thì sao? Rồi không biết lúc đó là cuộc sống của mình như thế nào? Cuộc sống của mình hiện tại bây giờ, hồi đó là mình 21 tuổi. Cuộc sống của mình 21 tuổi thì không biết cuộc sống của mình 25 tuổi mình như thế nào? Mình có học ra trường được không? Mình có tìm được việc làm không? Mình có cưới vợ được không? Mình có thể mua nhà được không? Hay là mình có thể sanh con đẻ cái không? Rồi con mình nó có lớn lên, nó có trưởng thành, mình có dạy dỗ được con mình không? Hay là con mình là dân đầu đường xó chợ, hay là con mình gọi là học hành không có tới nơi tới chốn, rồi mình trở thành một cái gánh nặng của con cái sau khi mà con cái mình trưởng thành, rồi không biết là con cái có nuôi mình hay không. Rồi sau đó lại thêm những cái suy nghĩ nữa là chết cha rồi, không biết là mình có khi nào trong tương lai của mình trở thành một ông ăn mày ăn xin, rồi đi xin tiền vòng rồi mình bị bệnh nan y, rồi mình chết này nọ cái kiểu. Tự nhiên mình ngồi suy nghĩ đến những cái cảnh là từng người một, mình chứng kiến từng người một phải ra đi.
ba mẹ của mình, rồi những người như là chú dì này nọ, rồi cậu mợ này nọ, rồi em trai của mình, những người bạn thân của mình. Tự nhiên mình lại nghĩ tới những cái cảnh mà chết mồ, rồi mai mốt mình đi ăn đám cưới nó, rồi sau này mình lại đi ăn đám tang nó, mình sẽ khóc, rồi lúc đó mình sẽ như thế nào, rồi sau đó là mình lại về, rồi tới cái thời điểm nào đó thì mình cũng bị bệnh, nằm trên giường bệnh, rồi mình sao nhỉ, rồi mình sẽ qua đời. Thì không biết có ai đến viếng đám tang của mình hay không, rồi sau cuộc sống của mình sẽ như thế nào. Lúc đó là chết rồi, thì sau khi mà mình chết thì mình sẽ như thế nào, linh hồn của mình sẽ ở đâu, mình có được thấy những cái cảnh gọi là đẹp đẽ nơi trần thế nữa không, và mình có gặp lại những người mà đã qua đời như ba mẹ mình hay là những người bạn của mình, ví dụ như vậy. Tự nhiên nó là một tá cái suy nghĩ nó dồn vào đầu mình mà khiến cho không biết phải nói thế nào. Nhưng mà cái cảm giác mà trải qua tự nhiên sợ lắm mấy bạn. Tự nhiên là 2 dòng nước mắt nó chảy xuống nè, sợ, cực kỳ sợ luôn. Nó khiến cho mình sợ mình chết lắm. Và cái mà nỗi ám ảnh đó, nó đeo bám tích tầm khoảng 1 tháng cho đến 2 tháng. Tự nhiên cái vỏ bọc mình bị thu người lại trong cái vỏ bọc đó. Và các bạn cảm thấy nó rất là vô lý đúng không? Một cái người như mình rất là energy, rất là chủ động, rất là exciting, interesting, nói chung là một người sôi động á, mà tự nhiên bây giờ mình khép mình vào một cái vỏ mình lại thì quá là lạ lùng đúng không? Thời điểm đó mình cảm thấy rất là chênh vênh, rất là hụt hẫng, kiểu nó gọi là feeling lost. Mình không biết phải làm cái gì, mình làm cái gì mình cũng sợ sệt hết. Ví dụ giống như là mình không biết là mình có hoàn thành tốt được công việc này không, mà nếu mà mình không hoàn thành tốt thì mình không có công việc tốt, người ta không tin tưởng mình, rồi sau này công việc của mình lại không tốt, rồi mình không có cái hướng đi xa. Cái điều đó nó ám ảnh mình lắm. Các bạn có thể thấy rất là lạ là một cái thằng Tích lúc đó nó bị gọi là hụt hẫng, rồi feeling lost, rồi cảm thấy rất là chênh vênh. Mình rất là chênh vênh luôn. Thì rất là lạ là tại vì nhìn mặt nó cười vậy đó, nhưng mà thật ra là trong đầu trong lòng nó cả đống suy nghĩ. Thì có một cái câu mà làm cho Tích nhớ nhất, mà cái câu này sau này Tích sẽ nói, đó là to truly laugh you must take your pen and play with it. Thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là để mà cảm giác cười thật sự, để mà bạn cảm thấy cười thoải mái, thì bạn phải chấp nhận những cái nỗi đau và gọi là tập làm quen dần với nó. Và chính vì cái điểm đó và chính vì cái nỗi sợ đó, nó khiến cho mình rất sợ ngủ trong bóng đêm. Thật sự là rất sợ bóng tối. Là tại vì sao? Mình sợ là sau khi mình ngủ ra, mình mở mắt ra, mình không thấy những thứ mà mình đã từng thấy nữa, nó sẽ khác hoàn toàn. Nên chính vì thế khi mà mỗi lần ngủ dậy mà cảm thấy cuộc sống nó vẫn bình thường, trời ơi Tích mừng. Chắc này là những ai mà đã từng mà đi tắm trong nhà tắm mà hay bị cúp điện, hoặc là hay là ở trong nhà mà đang bị cúp điện thì cảm giác sợ lắm đúng không? Thật sự thì mình sợ là khi mình mở mắt ra tự nhiên mình thấy xung quanh mình tối hù. Đó là một cái điểm mà khiến cho Tích là hiện tại bây giờ Tích không có ngủ ở trong bóng tối nữa, mà Tích ngủ ít nhất là Tích cũng phải có cái đèn ngủ đó. Nên là những ai mà đã từng thấy Tích ngủ thì chắc là sẽ hiểu cái vấn đề này. Thì nghĩ lại thì nhiều khi nó vui lắm mà. Nhiều khi là mình không có biết là trong cuộc sống tương lai của mình như thế nào. Nhiều khi là mình đang ngồi đây chứ khoảng chục năm sau tự nhiên mình thần kinh lên, mình vô trại tâm thần, hoặc là mình đang ngồi ở góc nào đó xin tiền này nọ, mình thì vẫn theo cái tiêu chí là muốn tương lai tốt thì cuộc sống của mình hiện tại phải tốt thôi. Thì cho tới khi mà Tích được gặp rất là nhiều người và chia sẻ những cái mà Tích đã trải qua, để chia sẻ về cái nỗi sợ chết á, thì có rất là nhiều người cho Tích lời khuyên. Và Tích cũng dần nhận ra là thật ra cái thời điểm mà của một cái thằng 21 tuổi mà suy nghĩ những cái chuyện mà 25, 35, 45, 55, 70 vân vân, thì cái chuyện áp lực đó là một cái chuyện đương nhiên. Có thể nói đơn giản như thế này, con người ta càng ngày càng lớn lên, chúng ta càng ngày càng trưởng thành lên, và chính cuộc sống cho chúng ta rất là nhiều cái kỹ năng để giải quyết những cái vấn đề trong cuộc sống. Chính cuộc sống khiến cho chúng ta gọi là già dặn hơn, dày dặn kinh nghiệm hơn để mà chúng ta giải quyết những cái khó khăn. Thì ở cái suy nghĩ của những cái thằng 21 như mình vào thời điểm đó, mà để suy nghĩ để giải quyết những cái vấn đề 25, 35, 45, 75 vân vân, thì đương nhiên là không thể nào giải quyết được đâu.
không thể nào giải quyết được là tại vì sao? Mình chưa trải qua, mình chưa có đi tới cái thời điểm đó để mà thu nhặt những cái kinh nghiệm sống. Nên chính vì thế là cái chuyện áp lực xảy ra là chuyện đương nhiên rồi. Dần dần thì cái vỏ bọc của Tích nó cũng lại mở ra tiếp. Nó mở ra. Và những cái vấn đề tiêu cực nó dần dần nó tan biến đi. Thì cái chính mà Tích làm cái clip ngày hôm nay á, là Tích không có muốn đề cập về cái việc mà Tích đã trải qua nó như thế nào. Tại vì mỗi người á, Tích nghĩ trong cuộc đời mỗi người nó sẽ có mỗi cái cách, mỗi cái trải nghiệm khác nhau. Nên là có nhiều cái cách vấn đề giải quyết khác nhau. Mình không phải là một cái standard, mình không phải là một cái tiêu chuẩn để mà cho các bạn đi theo. Mà mình chỉ muốn nói đó là mình có được những gì, mình trở thành những gì sau cái khoảnh khắc đó. Thật ra trải nghiệm cái chết á, mình trải nghiệm nỗi sợ cái chết, chính xác nhất là nỗi sợ cái chết, nó khiến cho mình trở thành một con người như thế này. Mình cảm thấy mình bản lĩnh hơn, mình tự tin hơn, mình bất chấp hơn. Và mình cảm thấy là mình càng muốn làm nhiều thứ hơn. Ra những cái điều mà Tích nói hồi nãy á, các bạn sẽ nghe rất là quen trong những cái khóa học rồi là rèn luyện bản thân rồi thức tỉnh mình, đúng không? Nhưng mà có một cái điều mà Tích nghĩ như thế này, cái quan trọng vẫn chính là ở bản thân các bạn. Các bạn cho dù các bạn học tham gia rất là nhiều khóa, thì thật ra những cái khóa đó là những cái khóa định hướng cho các bạn đi như thế nào thôi. Nếu các bạn không chấp nhận vượt qua những cái nỗi sợ, những cái gọi là giới hạn của bản thân, thì mình chắc hẳn là các bạn không thể nào mà các bạn có thể lớn hơn nổi. Cua tôm này nọ nó muốn lớn nó phải lột ra, tức là nó phải bỏ đi cái vỏ bọc của nó, như vậy thì nó mới lớn. Giống như hồi nãy Tích có nói, đó là quan trọng không phải là quá trình mà Tích trải qua cái việc đó như thế nào. Cái quan trọng mà Tích muốn nói đây đó là sau cái chuyện đó Tích thấy được cái gì. Sẽ thấy được hai thứ. Cái thứ nhất á, là cuộc đời này á, nó còn nhiều thứ để vui lắm, nhiều thứ để cho mình khám phá. Nên chính vì thế là Tích rất thích đi được nhiều nơi, đi đến đây đó, nói chuyện với nhiều người để hiểu được nhiều mặt của cuộc sống. Đó là cái thú vị mà Tích cảm thấy cuộc đời này nó rất là đẹp. Cái thứ hai đó là cuộc đời này á, có mấy khi mà dài lâu rồi ai cũng sẽ chết rồi ai cũng sẽ rồi là trải qua cái cảm giác sinh lão bệnh tử thôi. Thì cuộc đời này có chi dài lâu thôi, đúng không? Thôi cứ thế mà làm đi, mình bất chấp đi. Bất chấp ở đây không có nghĩa là bạn bỏ hết tất cả bạn muốn làm đó. Bất chấp nó cũng phải có mang tính khoa học, bất chấp nó cũng phải có tính suy luận xem xét vấn đề nó như thế nào. Nên thôi cứ làm đi, đừng có chần chờ gì hết á. Thời gian, công sức, tiền bạc đều là do mình hết. Nên chính vì thế khi mà các bạn đã suy nghĩ ra được một cái gì và các bạn mong muốn làm thì các bạn hãy làm đi, đừng sợ gì hết. Đó là một cái điều mà tới thời điểm này Tích thật sự ra là một cái thằng cũng non tuổi thôi chứ không có nhiều tuổi đâu, cũng kinh nghiệm so với những người lớn hơn thì đương nhiên mình không kinh nghiệm bằng rồi. Nhưng mà Tích nhận thấy ra rằng cuộc sống này vui mà. Thôi cứ làm đi, làm miễn sao cuộc sống mình thấy nó có ý nghĩa là được rồi. Khi mà làm đó thì chắc ăn nó sẽ có những cái gọi là thất bại, đúng không? Người ta cũng có nói là thất bại là mẹ thành công, đúng không? Nhưng đối với Tích, thất bại nó là cố tổ của thành công luôn á. Nó cũng hình thành cho Tích những cái nó hơi tiêu cực trong chính bản thân của Tích, là Tích rất không thích làm việc chung với những thể loại người như thế này. Có hai cái loại người mà Tích không thích, đó là một cái người là há miệng chờ sung, tức là thể loại người không chủ động trong công việc, cứ đợi việc tới á thì mới làm. Cái thứ hai đó là cái thể loại người em muốn làm cái này lắm anh ơi, em muốn làm cái kia lắm anh ơi, em muốn phát triển cái này, em muốn phát triển cái kia, em muốn đi xa này nọ, em muốn làm gọi là just for fun. Đối với Tích, just for fun nó cũng phải có cái gì đó để mà fun. Thật ra thể loại thứ ba là cái thể loại người mình rất mong muốn giúp đỡ, đó là cái thể loại người các bạn có ý tưởng, các bạn rất mong muốn làm một cái gì đó, nhưng kèm theo đó các bạn cũng phải chủ động. Các bạn đang thiếu cái gì, các bạn không biết cái gì thì các bạn đi hỏi. Nên chính vì thế đó là nhóm người mà Tích rất là thích làm việc, là tại vì các bạn có đam mê, các bạn có nhiệt huyết, các bạn có lửa. Thật ra thì không biết là sau cái clip này á, thì mọi người có thấy được cái gì không, hay là cái clip này nó có tồn động ý nghĩa gì đó với mọi người hay không. Nhưng mà cái Tích rút ra được á, là cái trải nghiệm cái chết nhiều khi nó cũng là một cái thứ rất là thú vị. Mình sợ cái chết để mình biết được cái chết nó rất là bình thường. Và trong thời gian mà mình vẫn còn ở chuyên dương gian này thì mình cố gắng làm những việc nó ý nghĩa hơn, cố gắng làm những việc nó phát triển hơn. Cái phát triển bản thân mình trước, rồi sau đó là phát triển tới cộng đồng, phát triển xã hội, phát triển mọi người. Thì đó là một điều quá đẹp rồi. Nên là chính vì thế là đối với bản thân Tích thì Tích cảm ơn cái nỗi sợ chết đó. Và ok, chắc là kết thúc cái clip tới đây thôi. Hy vọng là cái clip này nó sẽ tồn động một cái ý nghĩa gì đó cho mọi người. Và hy vọng là mình nói mọi người hiểu. Not lazy, we crazy. I'll see you guys next time. Và hy vọng gặp lại mọi người
trong thời gian sớm nhất. Xin chào và hẹn gặp lại. Mình là Tích Tây Gấu.